Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 235, ngay khi La Phong gặp Lục Trùng Chi Chủ, cả hai đã có một cuộc trò chuyện hết sức sôi nổi. Và tiếp theo, để tìm hiểu thông tin về Mộ Lăng Chi Chu, La Phong buộc phải liên minh với Lục Trùng Chi Chủ. Cả hai mau chóng đi tới cánh cửa đen ngòm đang chuẩn bị mở ra. Tuy nhiên vừa tới, cả hai đã bị tất cả người xung quanh để ý. Điều này cũng bởi Lục Trùng Chi Chủ sở hữu trí cường trí bảo, sức chiến đấu đã đạt đến vũ trụ chi chủ bậc 6, lại từng xông qua cánh cửa Mộ Lăng Chi Chu vài lần. Nếu nói ai có cơ hội lớn nhất nhận được cơ duyên nơi đây thì không còn nghi ngờ gì, chính là Lục Trùng Chi Chủ, bởi vậy hắn chính là kẻ được quan tâm nhất. Và sau một thời gian chờ đợi, rốt cuộc thứ mà mọi người chờ đợi rốt cuộc cũng tới. Chẳng bao lâu sau, cánh cửa Mộ Lăng Chi Chu rốt cuộc cũng mở ra. Đứng trước cánh cửa, một tên vũ trụ chi chủ bịt mắt ra vẻ thần bí lẩm bẩm, cơ hội duy nhất để siêu thoát luân hồi tới rồi. Dứt lời, hắn ta lập tức phóng vào. Cùng lúc đó, chỉ ít giây sau, La Phong cùng Lục Trùng Chi Chủ cũng phóng người đi theo. Thế nhưng, ngay khi hai người vừa lao đi thì bất ngờ một đám vũ trụ chi chủ lại bất ngờ xuất hiện chặn đường Lục Trùng Chi Chủ và La Phong. Tiếp theo, một cuộc võ mồm liền diễn ra và chỉ sau tích tắc ngắn ngủi, hai bên đã lao vào giao chiến. Tất cả cùng nhau tung ra một đòn tất sát. Tuy nhiên, ngay khi va chạm, toàn bộ đã bị công kích của La Phong và Lục Trùng Chi Chủ phá tan, khiến đám người kia không thể làm gì nữa. Biết không thể cản bước được hai người La Phong với sức mạnh hủy diệt, đám vũ trụ chi chủ kia liền để hai người đi. Rất nhanh, sau đó, La Phong cùng Lục Trùng Chi Chủ là những người đầu tiên tiến vào bên trong cánh cửa Mộ Lăng Chi Chu. Vừa tiến vào không gian bên trong, hai người lập tức tìm kiếm lõi điều khiển tại phòng điều khiển. Mộ Lăng Chi Chu tuy không phải là một món trí bảo thông thường, nhưng mức độ quý giá của nó chỉ đứng sau trí cường trí bảo. Muốn nhận nó làm chủ thì bắt buộc phải kiểm soát được lõi điều khiển. Thế nhưng, khi chưa tìm thấy lõi điều khiển, mọi người đã phát hiện ra một ngai vàng vô cùng cổ xưa ngay giữa đại điện. Trên ngai vàng ngưng tụ năng lượng vô hình, cuối cùng hóa thành bóng hình một người đàn ông rõ nét. Người này không hề tỏ ra chút uy áp nào, tự xưng là Đoạn Đông Hà Ngô. Nên biết rằng, Ngô là một xưng hiệu cực kỳ tôn quý vào thời kỳ văn minh cổ đại. Bất kỳ ai có chữ Ngô đằng sau tên thì địa vị chắc chắn không tầm thường. Người trên ngai vàng chính là Trấn Khảm Ngô, đời thứ 192 của Đoạn Đông Hà, đồng thời cũng là truyền nhân duy nhất còn lại của nhất mạch này. Y không đành lòng nhìn thấy truyền thừa bị đứt đoạn trong tay mình nên mới để lại nơi truyền thừa tại Mộ Lăng Chi Chu. Bởi vậy tiếp theo, khi La Phong cùng mọi người vừa tới, một thanh âm vang vọng trong không gian lạnh lùng quát: hoặc là tiếp nhận truyền thừa, hoặc là bỏ mạng ở đây. Nghe vậy, La Phong cùng tất cả giật mình, không tiếp nhận truyền thừa cũng không được, nhưng một khi đã chấp nhận, cuối cùng chỉ có duy nhất một người vượt qua kiểm tra mới có thể sống sót. Bởi vậy, La Phong cùng tất cả mọi người ở đây đều phải đồng ý tiếp nhận truyền thừa. Đáng chú ý là, ngoài La Phong và Lục Trùng Chi Chủ, ba đại thế lực còn lại đều có thêm trợ thủ nên mới tự tin tiếp nhận truyền thừa. Trợ thủ của Lệ Hải Chi Chủ là Xích Lục Chi Chủ, trợ thủ của Lưu Cừu Chi Chủ là Nham Cự Chi Chủ, Thần Nhãn tộc gồm có Ảnh Ai Chi Chủ và Vô Lượng Chi Chủ cùng với Kim Phương Chi Chủ đang trốn bên trong cung điện. Nói cách khác, tại hiện trường lúc này tập hợp tổng cộng 9 vị vũ trụ chi chủ. Biết rõ truyền thừa Đoạn Đông Hà vô cùng quý giá, tất cả đều lựa chọn chấp nhận thử thách. Sau khi biết lựa chọn của mọi người, Trấn Khảm Ngô liền mở ra các vòng sàng lọc. Phòng khảo nghiệm thứ nhất là kiểm tra huyết thống và đặc trưng sinh mệnh. Những sinh mệnh không thuộc chủng tộc được yêu cầu hoàn toàn không đủ tư cách nhận truyền thừa, vì thế ngay ở vòng đầu đã có 3 vũ trụ chi chủ bị loại, gồm Nham Cự Chi Chủ cùng 2 cường giả của hải tộc là Lệ Hải Chi Chủ và Xích Lục Chi Chủ. Cường giả của hải tộc đương nhiên không phục nên đã truyền tin về truyền thừa Đoạn Đông Hà ra bên ngoài. Không lâu sau, La Phong và những người còn lại bước vào khảo nghiệm thứ hai. Nội dung của vòng này là vượt qua lăng đạo tử vong. Trấn Khảm Ngô cho 5 người còn lại cùng tiến vào, còn La Phong thì buộc phải một mình tham gia khảo nghiệm. Trong lúc La Phong chờ đến lượt, từ lăng đạo tử vong truyền đến một tin tức, có 2 vị vũ trụ chi chủ đã bỏ mạng tại đây, đó là Kim Phương Chi Chủ và Lưu Cừu Chi Chủ. Nguyên nhân là do bên trong có quái vật tên Khuê Lạc. Ban đầu, Khuê Lạc chỉ có thực lực vũ trụ chi chủ bậc 4, nhưng chiến đấu càng lâu, thực lực của nó càng tăng mạnh, thậm chí bộc phát lên đến cấp vũ trụ tối cường giả. Chính vì vậy, Kim Phương Chi Chủ và Lưu Cừu Chi Chủ mới bỏ mạng. Đến lượt La Phong, đối thủ của hắn cũng là Khuê Lạc. Ban đầu, Khuê Lạc chỉ ở cấp vũ trụ tôn giả, La Phong dễ dàng áp đảo, nhưng khi thời gian kéo dài, thực lực Khuê Lạc từ từ leo lên đến cấp vũ trụ tối cường giả, khiến La Phong rơi vào thế yếu. Trong khoảnh khắc nguy cấp, La Phong một lần nữa triệu hồi Thí Ngô Vũ Dực, nhờ đó mới đỡ được đòn đánh chí mạng và thuận lợi qua cửa. Chỉ mới là giai đoạn khởi đầu mà trong số 9 cường giả tham gia đã có tới 5 người bị loại, đủ thấy độ hung hiểm của truyền thừa Đoạn Đông Hà. Sắp tới, các đại tộc còn trong vũ trụ hải vì tranh đoạt truyền thừa sẽ ồ ạt phái cường giả tiến về Mộ Lăng Chi Chu và La Phong cũng sẽ trở thành mục tiêu bị các đại cường giả liên thủ vây sát. Vậy thì những diễn biến tiếp theo sẽ còn gay cấn thế nào? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm thông tin chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!